Có rất nhiều các cô các bác ở trên video mạng là bình luận là bố đã để như này là đã hành bố rồi, bây giờ bố lại để dài cho con là hành con nữa. Thế con để mái tóc này con có thấy nó xấu không, hay nó bất tiện gì không? Không, nó đẹp. Đẹp. Đẹp và đẹp. Ừ. Thế thích cái mùi dầu gội của bố không? Có. Mùi dầu gội gì? Dầu gội bổ kết. Xin chào mọi người nhé, đây là tóc của con trai em và cháu gội từ bé nhé. Dày và suôn mượt này, và dầu gội lành tính cả organic nên mọi người an toàn cho sức khỏe nhé. Trẻ em dùng được thì người lớn thì chắc chắn là sẽ không có lý do gì không dùng. Xin chào mọi người đã ủng hộ nhé, cảm ơn mọi người.